một lần ra tâm miền Bắc, đứng dưới nắng Ba Đình, bên lăng Ba kính yêu, có thấy hàng trẻ xanh lòng có nghe gần theo từng con sóng trên mặt nước hồ gươm xanh. Cho tôi gửi theo người niềm riêng gia dí của đứa con đất phương Nam, chưa một lần về thủ đô nhìn ngắm trái Hà Nội ơi, nỗi nhớ của bao người, câu thơ ai biết từ đổ mang gươm đi mở cõi trời Nam, thương nhớ đất Thăng Long là tấm lòng con cháu phương Nam, muôn đời vạn kiếp thương về đất. Tôi mong một lần nữa tắp nén nhang thơm, tạ ơn các vua hùng đã cai tiên sông núi. Tạ ơn bác kính yêu đã 43 năm châu bốn biển, đưa dân tộc Việt Nam thoát cảnh nô lệ bần công. Kẻ thù đã bao phen chia cách đất này, nhưng có bờ ranh nào đắp được trong lòng dân tộc khi bác nói rằng miền Nam trong trái tim tôi. Câu nói ân tình nhưng có sức mạnh vô biên, lấy đồng điệu con tin kết đoàn cho quyết sinh dân tộc. Mấy mươi năm thanh bình bác ơi có biết, đất phương Nam mong chờ ngày bác vô thăm. Bờ hiền lương lâu rồi không còn là giới tuyến nữa bác ơi, đường tàu thống nhất Bắc Nam đã trăm vạn lần xuôi ngược. Ngày bác vô thăm là niềm ước mơ lớn nhất của bao nhiêu tấm lòng con cháu phương Nam. Nhưng ước mơ đó cũng chỉ là mơ của con cháu đất phương Nam, dệt nên trong niềm thương nhớ. Bác đã ươm trồng cho non sông Việt Nam có mùa xuân bất tận. Đất phương Nam hoang sơ mấy trăm năm trước, giờ đây nhanh nước dây khoai níu lấy
chân người. Tháp mười đẹp nhất bông sen, Việt Nam đẹp nhất có tên Bác Hồ. Bác đẹp như bông sen, tình bác rộng mênh mông, cao hơn núi Tây Sơn, sâu hơn lòng biên. Nên kẻ thù kinh hoàng khi thấy con cháu bác trước phút giặc hành hình, vẫn đàng hoàng gọi tên bác kính yêu. Bác là tinh hoa của lịch sử mấy ngàn năm, là báo tịch của người Việt Nam chân đất đầu trần, khát khao tự do độc lập. Non sông Việt Nam giờ trở mình xanh bước, cùng mẹ bạn năm châu trong dòng trái huy hoàng. Mấy mươi năm thanh bình bác chưa vào thăm đất phương Nam, nhưng tình bác sáng soi trăm miền đất nước. Đất phương Nam muôn đời trong tim bác vẫn khắc khoải mong chờ ngày bác vô thăm.